tặng cho Sĩ Cho một năm 2025 rất là rực rỡ và rất là đáng nhớ. Sĩ Cho cảm ơn. Xin chào. Dạ. Dạ. Em bình tĩnh ạ. Em nói lại đúng không? Năm nay em thi cấp 3, anh chúc em đi. Năm nay em thi gì? Em thi lên cấp 3. Thi cấp 3. Đúng rồi, em chưa 18. Ok, thì mình phải chú ý một chút nhỉ. Dạ, cháu ơi. Chú chúc cháu. Em nói, ok, xin lỗi. Chúc em đến cấp 3 một trang mới, rất nhiều niềm vui. Em được học rất là nhiều. Em được trở thành phiên bản tốt nhất của em trong điều đó. Em và luôn cố gắng lên, luôn tiến về phía trước, luôn giữ niềm tin vào bản thân để Việt Nam trở thành ok. Thank you. Em định cháu lên lớp 6. Xin lỗi. Lớp 6 thì chúc cái gì nhỉ? Rồi, chú chúc cháu luôn quẩy, luôn cười tươi như thế này và theo đuổi cái ước mơ của cháu nhé. Đấy, cháu lớn lên cháu muốn làm gì? Con muốn làm họa sĩ. Họa sĩ, cháu thích vẽ những cái gì? Cháu đi vẽ phác họa. Cái gì hả cháu? Ồ, con người. Ê, cháu thích là gì? Khánh An ạ. Khánh An ơi, hay là Khánh An vẽ chú được không? Con không mang theo giấy. Hey, Khánh An ơi, hôm nay là mùng 11 tháng 1 2026. Đến sau gặp lại nhé. Chú mong chờ một cái bức ảnh, bức tranh cháu vẽ về chú nhé. Dạ. Được không? Hay là cái này, cháu có thể vẽ chú hay là ước mơ lớn nhất của cháu nhé. Bé Khánh An là một người họa sĩ đỉnh đám của Việt Nam. Chú chúc cháu rất nhiều thành công và rất nhiều niềm vui trên con đường và hành trình nhé. Và chúc chú nhiều sức khỏe. Cảm ơn cháu. High five. Hey. Ôi chào. Tiếp tục cái chương trình là Sĩ Trang sẽ hát đó. Hello, listen, mọi người. Xin cảm ơn tất cả mọi người, tất cả khán giả ủng hộ Sĩ Cho ủng hộ các nghệ sĩ chúng mình. Ủa, em hát được không? Thì em hát à? Anh chưa bao giờ một ngày nhớ về em, chưa khi nào là một giờ nghĩ về em, chưa phút nào thuộc về em, chưa từng một giây nào được yêu em. Anh mang kỷ niệm chỉ vào hồi ức thật lâu, đi đến một cuộc tình thương rất đậm sâu. Cảm ơn vì đã gặp được nhau, kiếp này xem như đang gặp được khó báo. Trời ơi, tôi mất rồi. Cảm ơn gia đình, bạn bè luôn ủng hộ Sĩ Cho trên con đường này, thúc đẩy Sĩ Cho luôn trở thành phiên bản tốt hơn. Và con muốn dạ Chúc nhiều sức khỏe. cảm ơn chị rất là nhiều, chúc chị nhiều sức khỏe nhé. Xin lỗi ạ. Em hello. Ê, và ô ê nhỉ. I love you so much, oh my god. Anh ơi, thật sự là strong. Không bao giờ nghĩ được là mình về quê hương, về Việt Nam được chào đón với bao nhiêu tình cảm như vậy thật sự. Cảm ơn mọi người rất là nhiều thật sự. Hey, thì trông đẹp quá, rực rỡ quá, đúng là kiểu chẳng yêu đó chị. Không nhìn thấy.
Sean cảm thấy buồn đấy, hoặc là cảm thấy mệt mỏi đấy, thì mọi người biết là Sean làm gì không? Sean nghĩ đến về những cái điều mà Sean cảm thấy biết ơn. Ví dụ như là Sean đang được sống với cái ước mơ tuổi thơ của mình. Sean cũng mong cho bé Khánh An một ngày nào đó Khánh An được nói cái điều đó là cháu sống với cái ước mơ của đứa trẻ của cháu. Mọi người lấy ước mơ của Sean đó. Và bài hát tiếp theo bài hát tiếp theo là Sean muốn dành cho mọi người, cho tất cả khán giả ngày hôm nay, mang tên là Máy bay giấy. Tiếng mưa rơi bên hiên nhà, khe khẽ như điều nhà im ắng, ngồi nghe em hát bình yên đến là ngỡ như thời gian chẳng bước qua. Mỗi khi mây đen chợt kéo tới khung trời xanh, có em bên anh cũng chỉ là mơ thứ tan. Chiếc ô đi hai người chỉ cần nếp sát vào, bên em cảm thấy nhẹ nhàng đến như nào. Oh you, em nhẹ vì là bình yên vẫn dịu dàng hơn, gió vẫn mưa chỉ bước chân, có xa đến đâu ai biết không hẳn là đôi cánh của anh mỗi phía trước bao cơn sóng trong lối đi. Em ngập ngừng một phiền trong anh, máy bay giấy đưa em yên trời. Chỉ em biết anh cô đơn thế nào, chơi với bơi càng ngào khát khao. Em nói về nhà nhé khi em đã ra rời, em đâu cần anh phải nhớ nào. Mỗi khi mây đen chợt kéo tới khung trời xanh, có em bên anh và từng hạt mưa tí tách, nắm tay nhau đi qua từng miền đất xa lạ. Nơi đâu người đến thì đều có là nhà. Oh you, cảm ơn em nhé vì là ở đây, để bình yên vẫn dịu dàng hơn em. Dẫu quãng đường hàng chiều bước chân, dù có xa đến đâu ở bên người không anh, vì là đôi cánh của anh mỗi khi phía trước bao cơn giông trong lối đi. Em lặp lại một phiền trong anh, thì máy bay giấy đưa em đến trời.
Hưng at the guitar. Và các chàng trai và các cô gái xinh đẹp. Vũ đoàn bước nhảy ạ. A million dreams miles away, and every day. A million reasons that I can't take. Cảm ơn chương trình âm thanh bật bài hay quá. Mọi người biết bài này không? A million reasons trong phim phim gì nhỉ? Quên mất tên rồi. Mà trong một chút tất cả mọi người luôn được theo đuổi ước mơ và đam mê của mình nhé. Cảm ơn mọi người một lần rất là nhiều. Mọi người còn một bài hát mà thiếu nhỉ? Bài nào hả? Nhưng mà bài này sẽ cho không muốn hát một mình đâu.